Trời ơi, nó còn nóng rồi nó nở nó bự, lát hồi nó sẽ rút lại. Còn một ngày này mình bao nhiêu cái mai cua vậy cô? Tùy theo tùy bữa. Dạ. Có bữa cả trăm, có bữa mấy chục. Dạ. Ồ. Thấy ở đây, thấy nội ở đây không là với lại xe là thấy cũng mấy chục rồi. Ở đây là ba bốn chục rồi. Ồ. Mỗi lần nhìn thấy nha khoa rất là sợ. Nói chung là trong cuộc đời của mình, mặc dù là mình mới có 33 thôi, nhưng mà phải nói là ghét nhất là nha khoa. Nó là một nỗi ám ảnh. Không có gì vượt qua bằng cơn đau, không có gì đau nhất bằng qua cái cơn đau răng hết, đúng không cả nhà? Nó liên kết với thần kinh. Rồi, xin chào cả nhà, Gia Phú Gia Mèo rất vui được chào đón cô chú, anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Ngày hôm nay, sáng hôm nay chúng ta sẽ đi ăn một món quen thuộc, đó là cơm tấm ở địa chỉ là 36 Bình Thới, phường 14, quận 11. Đây là một địa chỉ mà cũng được rất là nhiều bạn cho rồi, và hôm nay mình cũng có gì mình sẽ ghé qua thử luôn và chia sẻ cho cả nhà. Đó là món cơm tấm chả cua nổi tiếng ở đây. Hệ quán tôi bán từ 6 giờ sáng rồi, bán tới 10 giờ tối luôn. Đó là những thông tin hiện tại mình biết. Giá trung bình là từ 35.000. Bây giờ mình sẽ vào trong tìm hiểu thêm đầy đủ chi tiết các món ăn để gửi đến cho cả nhà. Đừng quên like, share cũng như ấn vào nút đăng ký nha. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Rồi, trước khi vô xem xe mình coi chị nướng thịt cái nè. Chị nướng chị có ướp không về cái thịt này nè? Là chị ướp hay là mấy... dạ, chị chỉ nướng thôi đúng không? Đó. Cái thịt nó cũng không có quá đậm màu ha. Đây là đồ ăn trưa rồi đúng không chú? Ok. Dạ, có tôm nè, gà kho, Chưa đủ. cá. Còn bao nhiêu món nữa chú? Còn nhiều Lắm à. Cái này là mắm chưng. Ok. Cái mắm chưng này nhìn nó to. Một phần mắm chưng này là bao nhiêu chú? Phần mắm chân nhiêu nè? Ai làm công không biết á. Làm công. Dạ, 40. Rồi. Thịt nè. Thịt này là phần nào vậy chú? Cái này là 3 rọi nướng. 3 rọi nướng. Cái này là cũng ba rọi luôn, nhưng mà 3 rọi dây. Dạ, 3 rọi dây. Này là sườn non. Ok. 3 rọi dây này là nhiêu cô? Con, 3 rọi dây là 40. Là có cơm luôn. Wow. Bên đây chả nữa nè. Mình nói là chả nướng. Chả nướng nè. Đó là chả nướng. Wow. Chả cua nướng. Cái này là chả cua hả cô? Đó, chả cua với mai cua đó. Cắt xong rồi là mình nhét vô cái mai. Không, cái này cắt xong là bán trực tiếp, còn cái mai là mình dồn thịt mình hấp. Cái mai là khác. Cái này mới là chả cua. Cái
mai nó hấp dẫn hơn. À. Nó có nước mèo nó vui nhiều hơn. Dạ. Còn thằng này nước là không có bỏ nước mèo. À. Nhưng mà cái thế là để mình để tiệm là cơm tấm chả cua là cái này hay là cái mai? Cái này này. là đầu tiên, cái mai là mình mới chế nước hay sau thôi. Ồ vậy lát mình gọi 2 cái bên này. Rồi bây giờ tôi cắt cho ngâm nặng lên không quay. Dạ, wow. Đẹp. Hay giống có cái màu hồng hồng thịt nguội đúng không? Thịt đó, thịt nó tươi. Thịt trứng. Thịt ở đây xài thịt tươi, không có xài trong này. Đỏ cũng đẹp. Còn cua là mình xay với trứng đúng không? Ngâm cua là người ta ra cái cua thịt đó người ta giao tới cho mình trực tiếp. Dạ. Mình khuấy chung ở trong đây hết luôn. Đúng rồi. Wow. Thì cái cua nó sẽ không nhiều bằng cái mai. Cái mai thì là cái cua mình làm sao mình bỏ thêm thịt cái đùi của cua á, À. mình đãi lên mặt nó mới nhiều hơn. Vậy là mình ăn cái mai sẽ được nhiều cua hơn. Đúng rồi. Lát mình cứ gọi 2 cái. Tùy người thích ăn. Này một cái phần kia là chỉ hấp, dạ. này là nước. Một phần này là mình một miếng Một ha. miếng vậy đó. Là- Dĩa cơm sẽ làm nếu mà chỉ cơm chả không á, là 2 miếng chả. Dạ. Cơm nữa. Là mấy chục anh? 35.000. 35.000 2 miếng chả. Đúng rồi. Còn cái mai cua là Mai cua là nguyên một cái mai không thì 50, tại 50. mai nó sẽ nhiều. Dạ. Ok. Ôi, cả nhà ơi đây, cái mai cua mới vừa chín luôn. Trời ơi. Nó còn nóng rồi nó nở ra, nó bự, lát hồi nó sẽ rút lại. Còn một ngày này mình bao nhiêu cái mai cua vậy cô? Tùy theo. Tùy bữa. Dạ. Có bữa cả trăm, Cả trăm. có bữa mấy chục. Dạ. Ồ. Thấy ở đây, thấy nội ở đây không là với lại xe là thấy cũng mấy chục rồi. Ở đây là 30-40 rồi. Wow. Đây theo bữa. Ông trời cũng cho nhiều mình hưởng nhiều. Cho ít mình hưởng ít vậy đó. Đây. Đây, giới thiệu cả nhà dĩa mai la. Mai cua và ốp la. Cái mai la cho lẹ. Dĩa này là nhiêu không? Đó. Dĩa này nhiêu? Cái này là 60 đó con. 60. Đó. Mai la. Đây, đuôi gà là 35.000. Xíu mại 30. Xíu mại 30. Đó, viên khổng lồ. Một viên hả con? Giờ viên. Bì. Bì chả thì 35. Bì với chả là mà chả cua luôn đúng Chả không cua con? 35. Đó là một miếng. Còn mai cua là 50. 50. Mua về thì sao con? Mai cua để mai cua. Mua về mai cua á con. Ví dụ mình mua về mình không Mua có về lấy đồ, cơm. đồ ăn không thì 45.000. 45.000. Có cơm thì 50. Dạ có cơm 50. Còn cơm khô thì 30. Khô. Khô không thì 30. Dạ. Người ta 2 món á, giờ là sữa thì 35. Dạ. 3 cục. Đó cái sườn. Sườn cây là 55.000. Sườn cây 55. Sườn miếng là 35. 35. Ồ miếng sườn cũng bự quá này cả nhà. Rồi sườn chả thì 40. Sườn chả 40. Chả là 40 chứ. Ồ. Sườn bì chả là Chả là 50. 50. Sườn ấp la, sườn bì 40. Dạ. Đó, Cá không là 40 luôn. Ui. Thu cắt là bao vậy bao nhiêu? Con vịt thì 45.000. Nè thịt kho vịt luôn. Ôi, tính ra một ngày là mình bán bao nhiêu món cô? Tổng cộng bao nhiêu món? Cứ làm hết là có như này, cái này là tầm hơn 30 món. Hơn 30. Đây là hơn 30 món rồi bán hết cho làm cái năm luôn đó. Dạ. Cứ hết rồi làm tiếp hết làm tiếp. Rồi. Đồ ăn thì nó sẵn hết. Cô làm cho con dĩa sườn bì chả với một cái mai cua. Đó là chặn Một dĩa trước thôi con. một dĩa trước là chặn 100 đúng không cô? Nó bán kèm là chừng 90 mà con có 100 đâu. Ủa? Để mình lấy đồ ăn rồi nó nhả bớt cho khách đó. Dạ. Giảm bớt cho khách chứ để mình bán nhiều quá khách căng ngán. Dạ cắt xương giùm con nha. Đó. Là 6 giờ sáng là mình bán hả cô? 6 giờ sáng. Tới mà Tới 9-10 giờ tối thì đó hết giờ làm việc giờ đó. dạ, bán số luôn mình đâu. Suốt luôn con. Không có người Ngày trai cô có bán không? trai không có bán không? À ngày trai là cô nghỉ đúng không? Không, cũng bán bình thường nhưng Bán mà bình không thường. có bán đồ chai. À không có bán đồ chai. Bán bình thường. À, bán bình thường. Không có bán đồ chai thôi. Rồi đây. Khi nhà có đắp tiệc đám cưới rồi này kia rồi mới nghỉ thôi. Dạ. Rồi đây cái mai kia nữa. Để lấy cái mai mới. Mai này nó đầy. Đó 90.000. Nói chung là dao động từ 90 100. Trăm đổ lại đó. Nếu mà mai cua nữa nó 50. Đó tùy cái mai nhỏ nhỏ hay là to to nữa. Ok luôn. Rồi ok.
Cả nhà ơi, dĩa cơm thì để qua bàn rồi mà mình thấy đây mới lên đồ ăn nha, mình quay thêm cho cả nhà nè. Giờ họ chất chả cua thêm nè, có đầu cá lóc nữa nè. Đó. Ủa mà sao cái đầu cá lóc này nó ngộ quá ta? Là không biết họ làm xong rồi mới như vậy hay là sao? Để mình có chắc là mình sẽ hỏi họ, mình góp ý. Đây nè, ở trên đây là có cái gì rút đúng không? Rút cá lóc rồi đó. Rồi qua ăn cơm thôi. Lóc ló nha. Rồi cả nhà ơi, tới giờ ăn sáng rồi. Bữa nay ăn sáng hơi bị hớp, no tới tê qua cỡ trưa luôn á. Đây trước mặt cả nhà là dĩa cơm, xương bì chả 50 nha. Mai cua thì 50 hoặc là 40, 45 chứ là 45 50 gì đó. Nói chung là nó dao động nha. Tại vì cô nói là cho bớt lựa cái miếng thịt nó nhỏ đều lại để cho nó giá 90 cho nó rẻ. Rồi, Gia Phú, Gia Mèo xin mời cả nhà cô chú anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức dĩa cơm tấm mai sườn bì chả. Con chứ đó là không biết làm sao luôn bạn. Mai la nghe hay mai sườn bì chả nghe nó sao. Rồi, bước đầu tiên vẫn là thử nước mắm. Có đồ mặn, có cái vị chua chua nhẹ. Mắm này mặn là chan vô là ok. Mình nghĩ là thấm với cơm á. Thêm một tí Sắc đỏ. Có ớt xanh trái trên bàn luôn nè. gì vậy ta? Cằm cắn cho những người thích cằm cắn. Rồi, trước khi ăn mình xem là cái mai cua. Đây. Hoành phải tràn để vô đây là nhìn choáng ngợp liền nè. Hết dĩa cơm. Khó rồi. Cơm hải sản. Cơm hải sản nhìn là no mắt rồi ha cả nhà. Thôi bỏ nó qua một bên nha. Choáng quá không có trộn cơm rồi luôn. Chai nước mắm mình ăn từng khu vực. Bì thì Phú thấy trước mắt là thấy thính nó cũng không có nhiều á. Đây, cả nhà thấy không? Bì này sẽ hơi ẩm ẩm, không có quá khô, ít thính lắm, không có nhiều thính nha. Mình ăn ít thính thôi, mình ăn nhiều thính mình đi thả thính người ta. Mỡ hạnh này béo. Cơm tấm hạt rời, nhưng mà cái hạt nó cũng không có phải là dạng mà bị bể nhỏ quá, nhưng mà rời tấm. Đồ chua giò ngọt ngọt. Miếng sườn nè. Ghim lên ăn vậy nó sần. Quên, không gian quán thì đấy là khoảng 8 bàn vậy. Không biết là chiều tối là có ngồi ở ngoài không anh? Chiều tối mình có ngồi ở ngoài không anh? Không. Chỉ có trong đây thôi đúng không? Rồi. Hơi nhỏ đấy. Rồi thì hơi nhỏ nhưng mà nó mát, không có bị nóng. Nè, miếng sườn ở đây thì mình thấy là ướp. Đầu. Rồi. Dạng ướp cũng không có phải bỏ nhiều vị á, cái màu đó nó hơi bị nhạt nhạt. Rồi, được. Món này với cơm một cơm.
Như lúc mình nếm á, không biết là có hình như là có muối, có một ít muối không trọng. Ủa bằng mắm đã mặn rồi, tức là trong mắm thì ý là cái vị mặn của nó giống có muối đó nha. Ừ. Rồi nó hơi khô. Ở trong cái phần thịt trong á, nhưng mà ăn thơm, có vị nha, chứ không có bị lạc nha cả nhà, mặc dù là nó không có màu sắc rực rỡ. Chả nướng cua nè. Đây có bún tàu nè. Cái phần viền nướng bên ngoài á nó giòn dai dai, trứng thơm trứng. Chả này ăn không có lạc nha, mà Phú đang cảm nhận cái cua, tức là nó có nhưng mà nó hơi khó cảm nhận, tại vì cái có vị trứng và vị thịt nữa, nó hòa ở trong đây. Hơi khó cảm nhận cái vị cua, nghĩ chắc cái mai sẽ rõ hơn. Rồi, tới em Mai nha. đặt lên đây. Hello. Hello. Cầm về ăn. Cơm nè. Ôi, này có nấm à. Đâu quay qua đây. Nè, nấm đen nè, nè ăn với thịt cua nè cả nhà. Đúng rồi, cái này thịt cua nè, đó. Đây là có thịt cua. Cái này ăn khác cái này không? Thấy nhiều không? Ăn nhiều á. Cái này vị thịt nó nhiều hơn. Cái này vị thịt nó nhiều hơn là vị trứng. À, cua dính nè, thịt cua xé dưới trắng. Nếu mà lỡ ăn thì mọi người ăn cái này đi, khỏi kêu cái này. Đúng rồi, tao nghĩ có người ăn một loại giả hả? Nếu mà mọi người thích thịt nhiều thì mình chọn cái này, và nó sẽ có thịt cua nữa, mình cảm nhận được. Còn cái miếng chả nướng này á thì vị trứng với vị thịt nguội nó chiếm hẳn không nhiều. Còn cái cua thì như là nó hòa riêng cái lượng mà mình khó cảm nhận được cái vị cua trong đây lắm, nhưng mà ăn cái nào cũng có một cái vị ngon riêng. Mọi người có thể nhìn thấy thì rõ ràng là thấy cái thịt nó nhiều hơn là cái chả trứng không? Cái màu của nó sậm hơn là cái màu sáng bên trứng, là màu thịt á. No, phải không? Ê. Hả? Ê, mày thuê không? Không Mày biết mở văn phòng của kênh BM Food mà. có ai đầu tư. Với lại không biết ai là chủ. Giờ đi nhiều nơi lắm nên nhà thấy ở đâu cũng là chính chủ á, mà dán một em chợ đó chính chủ cò. Rồi nói vui một tí xíu thôi. Thì rồi ngày hôm nay mình đã chia sẻ được cái địa chỉ cơm tấm chả cua này. Nói chung á là giá một phần ở đây để cho nói chung là nó nằm ở tầm gọi là không quá mắc cũng không quá rẻ. Tại mình ở nhà cũng có thể thấy thì nguyên một cái mai cua thì nó cũng rất là hoành tráng, thì với giá 50.000 trong một cái phần mai cua đó thì nó cũng là đúng với giá tiền của nó thôi. Rồi ngoài ra thì không gian ở đây cũng không quá là lớn,
có chỉ 6 bàn thôi, nhưng mà mặc dù mình ngồi buổi trưa thì không biết làm sao. Bây giờ hiện tại mình thấy cũng nắng nhưng mà ngồi nó cũng không có nóng lắm. Còn về hương vị cơm thì mình ăn thấy ok, 7 điểm á. Nó sẽ sao ta, nó sẽ có cơm ở đây nó sẽ ăn, nó sẽ có hơi có một độ ngấy một chút xíu, tại vì cái mỡ hành á nó có hơi nhiều dầu. Đó là cái điểm của cái vị cơm ở đây. Còn về hai cái loại chả thì nếu mà mọi người thích có thêm vị cua thì ăn cái mai, nhưng mà nó sẽ nhiều thịt, ăn có thể nó sẽ hơi ngán một chút xíu. Còn cái chả nướng kia thì ăn nó sẽ dễ ăn hơn. Đó, mặc dù cái mai cua thì cũng có cua đó, nhưng mà mình cũng sẽ không cảm nhận được quá nhiều cua, tại vì thịt nó nhiều hơn cua. Cái sườn hồi nãy có ta thì nó hơi bị thiếu vị á. Thiếu vị hả? Cái sườn đây á. Nhưng mà cái thịt ướp thì thơm, mặc dù nó ăn nó nhìn thấy cái màu nó vậy nhưng mà nó có vị đậm, cũng đậm vị lắm. Rồi, cảm ơn cả nhà rất là nhiều đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon chẳng ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Với có một điều này nữa nhờ mọi người giúp đỡ nha, là mọi người nhớ chia sẻ fanpage trên Facebook giùm tụi mình. Nếu mà ai có online Facebook như vậy sẽ giúp kênh tụi mình được lan tỏa hơn tí xíu. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại.